Hôm nay chúng ta sẽ nói về một câu chuyện cực kỳ thú vị đang diễn ra tại Việt Nam. Một sự kiện sẽ khiến cả Đông Nam Á phải chú ý. Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ trải qua một bước ngoặt lớn, sáp nhập với Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu để trở thành một siêu đô thị. Và con số thì thật ấn tượng. Tổng sản phẩm trên địa bàn còn được gọi là GDP ước tính khoảng 2,7 triệu tỷ đồng. Triệu tỷ đồng thì là một con số rất lớn rồi và hơi khó quy đổi. Và nếu quy đổi nó tương đương với khoảng 115 tỷ đô la Mỹ, tức là chiếm 1/4 GDP của cả nước. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không chỉ là một thành phố mà sẽ là một cỗ máy kinh tế đủ sức so kè với cả những quốc gia trong khu vực. Vậy điều gì sẽ tạo ra kỳ tích này? Đó là địa lý, đó là dân số, đó là kinh tế. Những yếu tố này đã kết hợp như thế nào để tạo ra một thành phố Hồ Chí Minh như vậy? Và nếu thành phố Hồ Chí Minh sau sáp nhập với Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu đứng riêng thì thành phố này sẽ xếp hạng bao nhiêu ở khu vực Đông Nam Á so với những quốc gia khác? Bật mí rằng thành phố Hồ Chí Minh sẽ xếp trên khá nhiều quốc gia. Đầu tiên hãy nói về diện mạo mới, đó chính là chuyện sáp nhập thành phố Hồ Chí Minh với Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu. Hãy hình dung như thế này, thành phố Hồ Chí Minh vốn đang là trái tim kinh tế của Việt Nam, nơi khoảng 9 triệu người đang sống, hòa nhịp đập với những tòa cao ốc, những khu chợ sầm uất và những quán cà phê luôn đông vui, đường phố thì lúc nào cũng tấp nập. Giờ thêm vào đó có Bình Dương. Bình Dương là một trung tâm công nghiệp mạnh mẽ với những nhà máy sản xuất đủ thứ, từ điện thoại thông minh cho đến đồ nội thất. Rồi lại thêm cả Bà Rịa Vũng Tàu. Bà Rịa Vũng Tàu là vùng đất ven biển với những bãi cát vàng, với cảng nước sâu và với những giàn khoan dầu khí ngoài khơi. Vâng, đó chính là thành phố Hồ Chí Minh mới. Một vùng đất rộng hơn 6.700 km2, gấp hơn 3 lần diện tích cũ của thành phố Hồ Chí Minh, với dân số ước chừng đạt 13,6 triệu người. Thậm chí còn có thể lên tới 15 triệu người hoặc nhiều hơn nữa nếu tính cả những người chưa đăng ký hộ khẩu. Nhưng tại sao lại cần phải sáp nhập? Thành phố Hồ Chí Minh thì vốn luôn đông đúc rồi, với mật độ lên đến hơn 4.300 người trên 1 km2. Thành phố này phải đối mặt với ùn tắc giao thông, thiếu nhà ở và giá nhà đất cao ngất. Sáp nhập sẽ giúp giải quyết bài toán này. Bình Dương thì luôn thu hút vốn đầu tư lên đến hàng chục tỷ đô la Mỹ từ nước ngoài, nhưng Bình Dương lại chưa có sức ảnh hưởng toàn cầu như thành phố Hồ Chí Minh. Còn Bà Rịa Vũng Tàu thì sở hữu cảng biển và tiềm năng du lịch tuyệt vời. Bà Rịa Vũng Tàu cũng có tài nguyên dầu khí, nhưng Bà Rịa Vũng Tàu vẫn cần kết nối tốt hơn. Và thế là bài toán này được giải bằng việc sáp nhập thành phố Hồ Chí Minh với hai địa phương còn lại. Khi ba vùng này hợp sức, họ sẽ mang những thế mạnh riêng trong một thực thể hợp nhất. Hãy nghĩ về nó như một bữa tiệc. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mang dịch vụ, Bình Dương đóng góp công nghiệp và Bà Rịa Vũng Tàu thêm hương vị của biển cả. Và bữa tiệc này có những menu kinh tế đầy hấp dẫn mà chúng ta vừa kể trên. Kết quả là gì? Tổng sản phẩm trên địa bàn còn được gọi là GDP của thành phố Hồ Chí Minh mới đạt 2,7 triệu tỷ đồng, tương đương với 115 tỷ đô la Mỹ. Tất nhiên là con số này đôi khi có du di đôi chút tùy theo tỷ giá đô, nhưng con số này gần gấp đôi của Hà Nội và chiếm tới 1/4 của cả nước. Siêu đô thị này giờ chính là động cơ của Việt Nam và động cơ này sẽ giúp cho cỗ máy kinh tế của Việt Nam tăng tốc mạnh mẽ. Và nếu ví kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh là một động cơ thì động cơ đó đang có những bánh răng tuyệt vời nào? Có 3 lý do chính giúp kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh bùng nổ đến như vậy. Trước hết đó là sự hợp nhất đầy sức mạnh. Thứ hai đó là lợi thế địa lý vượt trội. Và thứ ba đó là khả năng thu hút đầu tư tuyệt vời. Trước hết hãy nói về sự hợp nhất. Trước khi sáp nhập, mỗi vùng đã là một nhà vô địch theo cách riêng. Thành phố Hồ Chí Minh là nhà vô địch của ngành dịch vụ và tài chính, công nghệ và thương mại điện tử. Nếu mà bạn từng đặt hàng online, rất có thể gói hàng của bạn đã đi qua những kiện thuộc kho bãi tại thành phố Hồ Chí Minh. Bình Dương thì là một cỗ máy công nghiệp, đứng thứ 3 cả nước về GDP trước sáp nhập và là điểm đến yêu thích của các nhà đầu tư nước ngoài. Các khu công nghiệp ở Bình Dương giống như một trung tâm sản xuất cực kỳ hiện đại. Còn Bà Rịa Vũng Tàu là một viên ngọc ven biển. Vùng đất này tỏa sáng ở cả 3 lĩnh vực: dầu khí, logistics, cảng biển và du lịch. Cảng Cái Mép Thị Vải là một trong những cảng nước sâu hàng đầu của khu vực Đông Nam Á, đón những con tàu chở hàng khổng lồ kết nối Việt Nam với thế giới. Chưa kể, bãi biển Vũng Tàu từ lâu đã thu hút hàng triệu khách du lịch mỗi năm. Vậy là sáp nhập bây giờ sẽ kết hợp cả 3 thế mạnh này. Khả năng tài chính của thành phố Hồ Chí Minh giờ đây hỗ trợ cho các nhà máy của Bình Dương và cảng biển của Bà Rịa Vũng Tàu. Kết quả là một nền kinh tế đa dạng, vững chắc, luôn sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách toàn cầu đã xuất hiện. Tiếp đến là lợi thế địa lý. Trước sáp nhập, thành phố Hồ Chí Minh chỉ có diện tích là hơn 2.000 km2,
Nhưng giờ đây, nó là một vùng đất rộng hơn 6.700 km vuông và bao gồm trong đó cả khoảng 300 km đường bờ biển từ Bà Rịa Vũng Tàu. Đây không chỉ là những bãi biển đẹp, đây chính là cánh cửa mở ra thương mại toàn cầu. Cảng Cái Mép Thị Vải bây giờ không chỉ là cảng của Bà Rịa Vũng Tàu mà còn là cảng của thành phố Hồ Chí Minh mới, kết nối thành phố Hồ Chí Minh với các thị trường lớn ở châu Âu, ở Mỹ và ở châu Á. Với Việt Nam, chúng ta là một quốc gia xuất khẩu mạnh thì đây là một lợi thế cực kỳ quan trọng. Sáp nhập cũng mang lại những không gian mới cho thành phố Hồ Chí Minh. Trước đây, thành phố lúc nào cũng chật kín, không đủ chỗ cho tất cả mọi người. Giờ đây với các khu công nghiệp của Bình Dương và vùng ven biển của Bà Rịa Vũng Tàu, thành phố mới sẽ có không gian để xây dựng những nhà máy mới, những khu dân cư hiện đại và cả những dự án xanh như công viên sinh thái. Hơn thế nữa, thành phố Hồ Chí Minh chính là cửa ngõ của Việt Nam, nối vựa lúa đồng bằng sông Cửu Long với thế giới. Sau sáp nhập, các kế hoạch xây đường cao tốc, xây metro và những tuyến ven biển đang được triển khai. Những dự án này sẽ rút ngắn thời gian di chuyển, giúp hàng hóa và con người di chuyển dễ dàng hơn. Ví dụ, bây giờ một tuyến đường sắt cao tốc có thể đưa bạn từ thành phố Hồ Chí Minh đến Vũng Tàu trong vòng chưa đầy 1 giờ. Tất nhiên, đó là kế hoạch của tương lai. Một vùng đất mới sáp nhập của thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu. Đây không chỉ là sự tiện lợi mà còn là một cú hích lớn cho cả vùng kinh tế. Và thứ ba, khi có đủ những lợi thế kể trên, đó sẽ là động lực để mọi thứ chuyển động. Thành phố Hồ Chí Minh luôn là một thỏi nam châm hút vốn. Trước sáp nhập, thành phố đã hút hơn 60 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư FDI, trong khi Bình Dương đạt hơn 40 tỷ đô la Mỹ FDI, tất nhiên là tính tổng từ trước đến nay. Và khi hợp lại, họ trở thành một điểm đến đầu tư không thể cưỡng lại, thu hút các nhà đầu tư từ Nhật, Hàn, Singapore và xa hơn nữa. Vì sao ư? Vì thành phố Hồ Chí Minh mới có mọi thứ mà các nhà đầu tư cần. Đó là lực lượng lao động lành nghề, đó là hạ tầng hiện đại và đó là một chính quyền luôn thúc đẩy phát triển. Kế hoạch xây dựng trung tâm tài chính toàn cầu tại thành phố Thủ Đức hay các khu công nghệ cao ở Bình Dương đang biến thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm của trí tuệ nhân tạo, của công nghệ sinh học và của năng lượng xanh, những thứ mà cả thế giới đều đang hướng đến. Và nhắc đến lợi thế của một thành phố mà không nhắc đến yếu tố con người thì quá là thiếu sót. Một thành phố không thể phát triển nếu thiếu con người, và thành phố Hồ Chí Minh thì có rất nhiều, 13,6 triệu người, chính xác là như vậy. Đó là hơn 13% dân số Việt Nam, tập trung trong một vùng đất giờ rộng gấp 3 lần so với diện tích cũ. Đây không chỉ là những con số, đây là một thị trường tiêu dùng khổng lồ và một lực lượng lao động khổng lồ, một trung tâm văn hóa rất đa dạng. Dân số thành phố Hồ Chí Minh trẻ và mang tính đô thị hóa cao, với ước chừng khoảng hơn 80% sống ở khu vực thành thị. Kết hợp với đội ngũ công nhân lành nghề ở Bình Dương và nhân viên ngành cảng, du lịch ở Bà Rịa Vũng Tàu, thành phố Hồ Chí Minh mới sẽ sở hữu một lực lượng lao động đa dạng và luôn sẵn sàng làm bất kỳ một việc gì. Giờ thì đến phần mà có lẽ bạn đã háo hức từ đầu. Hãy đặt thành phố Hồ Chí Minh lên bàn cân so với những quốc gia khác ở trong khu vực. Với GDP 115 tỷ đô la Mỹ, đây không chỉ là một thành phố, đây là một nền kinh tế lớn hơn cả một số quốc gia. Nền kinh tế thành phố Hồ Chí Minh sẽ đứng thứ 7 ở khu vực Đông Nam Á, dưới Indonesia, Singapore, Thái Lan, Philippines và tất nhiên một phần của Việt Nam nữa, và sau đó là Malaysia. GDP của Việt Nam và Philippines bây giờ thì đang ngang ngửa nhau. Và với tổng sản phẩm trên địa bàn là 115 tỷ đô la Mỹ, kinh tế thành phố Hồ Chí Minh sẽ gấp đôi Myanmar, gấp đôi Campuchia, gấp khoảng 7 lần Brunei và cũng tương tự như vậy đối với Lào. Người dân thành phố Hồ Chí Minh có mức sống tốt hơn nhiều quốc gia khác trong khu vực, tốt hơn cả bình quân ở trong khu vực, nhưng vẫn cần nỗ lực để theo kịp các nước dẫn đầu. Thành phố Hồ Chí Minh mới đang phát triển mạnh mẽ, nhưng không phải là không có thách thức. Ùn tắc giao thông vẫn là vấn đề quen thuộc với bất kỳ ai đang sống ở đây. Việc hợp nhất 3 vùng đòi hỏi những dự án hạ tầng khổng lồ, từ đường xá, đường sắt, cảng biển và cần rất nhiều thời gian cũng như rất nhiều tiền bạc. Tin vui là chúng ta đã có một kế hoạch rõ ràng. Những thành phố thông minh, năng lượng xanh và chuyển đổi số đang là trọng tâm. Hãy nghĩ về những khu công nghiệp sử dụng năng lượng tái tạo, hệ thống logistics điều khiển bằng trí tuệ nhân tạo và những tuyến metro luôn chạy đúng giờ. Mục tiêu là biến thành phố Hồ Chí Minh không chỉ giàu mà còn là một nơi đáng sống, một thành phố mà người ta có thể làm việc chăm chỉ, có thể tận hưởng cuộc sống và có chỗ để thư giãn. Sự trỗi dậy của siêu đô thị mới không chỉ là câu chuyện của Việt Nam, nó là một hiện tượng của Đông Nam Á. Siêu đô thị này đang định hình lại cách chúng ta nhìn nhận về phát triển, cho thấy một cuộc sáp nhập thông minh có thể biến một khu vực của Việt Nam trở thành một đối thủ trên trường quốc tế. Với tổng sản phẩm trên địa bàn 115 tỷ đô la Mỹ, thành phố Hồ Chí Minh rõ ràng đã vượt qua rất nhiều quốc gia. Tổng kết lại, điều gì đã tạo ra thành công này?
Đó là sự kết hợp hoàn hảo của địa lý, con người và kinh tế. Sáp nhập mang lại sự sôi động của thành phố Hồ Chí Minh, sức mạnh công nghiệp của Bình Dương, tiềm năng biển cả của Bà Rịa Vũng Tàu. Thêm vào đó là một dân số trẻ trung, hàng tỷ đô la Mỹ đầu tư nước ngoài và một chính quyền luôn quyết tâm đổi mới. Dù vẫn còn những thách thức như là giao thông, như là nhà ở hay như là hạ tầng, thành phố Hồ Chí Minh có đủ tham vọng để vượt qua. Còn bạn có đang sinh sống hay làm việc ở một phần của thành phố Hồ Chí Minh hiện tại hay là một phần của thành phố Hồ Chí Minh sau sáp nhập hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.